Mến chào quý cô dì chú bác anh chị em và các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thúy Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu đầm yếm trống vai đơn giản dành cho mùa hè như trên theo yêu cầu ạ. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều sơ sót, mong cô dì chú bác anh chị em và các bạn thông cảm và góp ý giúp, bà chân thành cảm ơn rất nhiều. Một lần nữa rất vui được gặp lại tất cả các cô dì chú bác anh chị em và các bạn quay lại kênh YouTube của Thúy Oanh. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu đầm dây như trên cho mùa hè. Giờ mời tất cả các bạn cùng mình làm nha. Các bạn chuẩn bị cho mình là chiều dài vải là 1m05. Và tiếp đó các bạn chuẩn bị cho mình khổ vải là 1m50. Có nghĩa là mình gập đôi lại vải. Mình gập đôi lại như thế này à. Và đây là 75 là khổ vải 1m50. Và tiếp đó từ đầu vải bạn vẽ xuống cho mình là 4 xăng. Sau đó bạn gạch một đường 4 xăng này lại. Và chúng ta cắt rời 4 xăng này ra. Đây ạ. Chúng ta đẽo qua một bên. Và tiếp đó bạn lưu ý đây là biên vải nha. Và tiếp đó từ biên vải bạn vào 2 xăng. Và tiếp đó từ đường vào 2 xăng này bạn để thước thẳng và tính vào bằng 1/4 của vòng ngực cộng 1 xăng. Vòng ngực 84 chia 4 là được 21 cộng 1 xăng là 22 xăng. Và tiếp đó từ sống vải đầu đối lập lại thì bạn cũng lấy vào cho mình là 22 xăng bằng 1/4 vòng ngực cộng 1 xăng. Sau đó bạn đánh dấu như thế này. Và tiếp đó hai điểm này bạn để thước thẳng như thế này. Và bạn đánh dấu. Sau đó bạn vẽ nối hai điểm này lại. Chúng ta cắt hai điểm này ra. Và tiếp đó chúng ta tính hạ nách của đầm là từ đầu vải bạn tính xuống 1/4 vòng ngực cộng 1 xăng là 22 xăng ở đây. Và bạn lưu ý khi bạn tính độ rộng của đầm là chúng ta tính từ đường vào 2 xăng này, còn đường ngoài là chúng ta để lấy đường may nha. Và tiếp đó chúng ta tính rộng vòng ngực của đầm bằng 1/4 vòng ngực cộng 6 xăng khử động. Vòng ngực 84 chia 4 được 21 xăng và cộng 6 xăng là 27 xăng. Tiếp đó từ đoạn đầu vải này bạn vào là 5 xăng. Tiếp đó bạn vẽ thẳng xuống như thế này. Và tiếp đó bạn chia đoạn này để lấy 1/3. Chúng ta vẽ cong nách tay. Sau đó bạn vẽ cong nách tay lại. Và tiếp đó chúng ta tính dài đầm
98 xăng cộng thêm 3 xăng lai là 101 xăng. Chúng ta vẽ lai đầm. Tiếp đó bạn sa vạt lai lên là 4 xăng. Và bạn sa vạt lai lên như thế này đến 2/3 của lai. Và chúng ta cắt. Và tiếp đó từ điểm cổ này bạn xuống là 20 xăng. Và chúng ta rập lên các thân sau. Và phần này hồi nãy chúng ta đã cắt ra, thì bây giờ chúng ta rập thân trước lên như thế này. Bạn rập thân trước lên để sống sau trùng lại với cái đường vào 2 xăng này cho thật thẳng. Bây giờ đây là vòng nách. Bây giờ chúng ta lại vòng nách của đầm, nhưng đến đoạn sau này thì bạn lấy hơi lài ra một chút. Bạn lấy lài ra là khoảng 0,5 xăng. Tiếp đó bạn điều chỉnh sườn lại. Điều chỉnh sườn lại cho bằng sườn của thân trước. Và bạn sa vạt lai của đầm thân sau thì bằng thân trước. Bây giờ chúng ta cắt Và đây là thân sau của đầm. Và tiếp đó đây là thân sau và đây là thân trước. Để thân sau qua một bên, thân trước từ điểm này bạn may xuống thẳng xuống điểm dưới lai. Và đoạn này thì bạn cuộn vào, bạn may vô, bởi vì đoạn này là đoạn hở. Đây thì bạn cuộn mí vào. Đây. Bạn cuộn mí vào. Đây. Bạn may đường này lại, ở chính giữa có nối một đường. Và đoạn này là sẽ và sau đó trên phần cổ này và bạn vẽ xuống cho mình là 4 xăng. Bạn gạch đều 4 xăng này lại. Và tiếp đó bạn bẻ vập xuống như thế này. Đây. Bạn bẻ vập xuống như thế này. Và phần trong này bạn bẻ mí vô. Bạn bẻ vô một mí. Bẻ vô một mí, một phân, còn lại là bạn may dằn một đường chỉ ở đây cho thật thẳng, còn phía trong này là để chúng ta luồn dây. Và bên đây cũng vậy. Đây cũng vậy. Bạn bẻ mí vào. Đây là một sợi dây luồn cổ. Sợi dây này ban đầu chúng ta cắt là 4 xăng, thì gặp đôi lại là còn 2 xăng, sau đó chúng ta ủi lộn lại là còn 1 xăng hơn.
Và sau đó bạn may đường may này lại. Tiếp đó thì đoạn này chúng ta may một đường may như thế này. Đây cũng vậy, chúng ta may một đường may như thế này. Và sau đó bạn luồn cái sợi dây này vào. Bạn may xong, bạn luồn cái sợi dây này vào va bên này. Đây là phần cổ trước. Phần cổ trước thì chúng ta sẽ vê như thế này. Ở chỗ này, bạn may bạn khóa lại đoạn này. Thì bạn may đoạn rẽ ở giữa này, sau đó lên bạn khóa đoạn này. Là khi bạn nhúng lại thì đoạn phần V này tự động sẽ mở ra. Và ở trước này là bạn thắt hai cái nơ, bạn thả xuống. Và còn cái phần dây sau thì đây là phần cổ sau. Và cổ sau thì bạn cũng xuống 4 xăng. Phần cổ của thân sau thì bạn vẫn xuống 4 xăng. Bạn xuống 4 xăng như thế này. Sau đó bạn gạch thẳng và bạn cũng bẻ mí vào 1 xăng và bạn ủi gập vô bạn may. Đây, bạn may như thế này. Thì phần cổ thân sau thì nó vẫn có cái độ nhúng như thế này. Bạn luồn cái dây này lại. Đây là thân trước, đây là thân sau. Thì khi bạn may xong, bạn luồn cái dây này vào. Luồn từ cổ thân trước ra thân sau. Luồn hết vào. Và bạn luồn theo cái kích cỡ cổ của mình. Đó. Bạn luồn cái dây này nó qua đến đây. Thì có một cái đoạn hở này là đoạn hở trống vai. Đó. Thì theo cái kích cỡ của mình nó rộng bao nhiêu và bạn muốn để rộng bao nhiêu. Và đây là phần cổ của thân sau. Thì khi bạn nhúng lại thì cả cái là bạn luồn qua bên dây bên này luôn, phần bên này luôn. Đó, đây là ở thân sau và đây là ở thân trước. Đó. Thì mẫu này rất là đơn giản nhưng mặc vào mùa hè cũng rất là dễ thương và cũng rất là dễ cắt nữa, không cần phải số đo. Và đây là thân trước và đây là thân sau. Và cách may. Bước 1 là bạn may đường sườn nối lại của thân trước và thân sau, nối lại với nhau cho thật thẳng rồi bạn ủi ra. Bước 2 là bạn bẻ vòng nách vô một mí, một phân và bạn may vòng nách luôn cả thân trước và thân sau lên đến cổ. Bước 3 bạn đo từ trên mí đầu vải xuống 4 xăng. Sau đó bạn bẻ vào một mí và bạn may một đường là để bạn luồn sợi dây vô để mà vòng cổ. Còn luồn sợi dây thì bạn cứ cắt dài còn bao nhiêu là chúng ta thắt nơ để ở phía trước này. Và đoạn vai này nó có một cái khoảng trống hở, phụ thuộc vào bạn muốn hở trống khoảng bao nhiêu hoặc là bạn muốn nhúng cái đoạn phần này bao nhiêu thì bạn rút cái sợi dây nè, bạn rút bớt lại là sợi dây nó đủ nha. Đó, bạn cái sợi dây vòng cổ trên vòng cổ thì bạn cứ lấy đều tùy phụ thuộc vào vòng cổ lớn hay nhỏ. Với lại đầm yếm này thì bạn cắt như thế này, bạn có thể mặc được 2 đến 3 size và size M, size L và size XL. Bởi vì thứ nhất chúng ta cắt trên vải thun nó có độ giãn, thứ hai là chúng ta có độ nhún phần trước cho nên chúng ta có cái độ rộng ngực phần trước, cho nên là bạn có thể mặc thoải mái và phần ở dưới thì rộng thoải mái để cho bạn vào mùa hè. Mình vừa hoàn thành xong mẫu đầm yếm như trên. Hy vọng cô dì chú bác anh chị em và các bạn yêu mến kênh của mình xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh. Đồng thời cũng nhờ mọi người chia sẻ kênh giúp mình. Chân thành cảm ơn rất nhiều và chúc cô dì chú bác anh chị em và các bạn luôn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video tiếp theo.